Chào mừng các bạn đã đến với kênh giải trí của mình. Lễ Halloween đã tới, liệu các bạn sẽ đi chơi với bạn bè hay ở nhà ngồi chơi game? Nếu bạn đã quyết định ở nhà thì mình có tin vui cho các bạn đây. Số lượng game kinh dị đã tăng đáng kể trong năm nay. Tuy nhiên, liệu game có đủ sức khiến bạn ngồi lâu để trải nghiệm? Sau đây mình xin giới thiệu cho các bạn 5 tựa game đủ khả năng để khiến bạn phải hoảng sợ đến tột độ. Còn nếu không thì chí ít cũng sẽ khiến bạn giật mình chút xíu. Game đầu tiên mình muốn giới thiệu đó chính là Resident Evil Village, hay còn gọi là Resident Evil 8. Cái tên mới nhất trong dòng game kinh dị cổ điển của Resident Evil được phát triển và phát hành bởi Capcom. Câu chuyện của Resident Evil Village xoay quanh lập biến cố tiếp nối những series bi kịch của Resident Evil 7 BioHazard. Câu chuyện xoay quanh Ethan Winter đã bắt đầu lại với người vợ Mia của mình và có một cuộc sống bình thường sau những sự cố phần 7. Thế nhưng Trish Redfield, một nhân vật quan trọng trong các tựa game xuất hiện và phá bỏ cuộc sống yên bình của họ. Resident Evil Village sở hữu đồ họa đẹp đẽ nhưng nó lại không quá xuất sắc. Thế giới trong game được phát triển theo bán ở Wonworld. Tuy nhiên game lại hay bị rót phê ở những đoạn xuất hiện nhiều vật thể. Vì vậy, trong khi Resident Evil 7 dựa vào ý tưởng ngôi nhà ma ám đen tối và rợn, thì Village lại biến đổi bằng cách cấy ghép những cái hay từ Resident Evil 4. Game được điều khiển ở góc nhìn hướng nhất chặt chẽ, khéo kín, khiến bạn phải liên tục tự hỏi điều gì đang đằng sau mình. Hầu hết thời gian trong Village, ít nhất ở độ khó tiêu chuẩn của nó, bạn sẽ thấy mình được trang bị tốt cho bất cứ điều gì bạn còn sắp đối mặt. Thách thức là chính là việc sử dụng những tài nguyên đó một cách hiệu quả và giữ cho bản thân sống sót. Village sử dụng các hệ thống chuyển động tương tự như Resident Evil 7, đôi khi có thể cảm thấy hơi chậm. Ethan không đặc biệt nhanh nhẹn và ngay cả khi đang chạy theo rút, có thể cảm thấy như anh ấy hầu như không di chuyển máy. Đạn thì rất dễ kiếm, nhưng nếu bạn đang thiếu thốn, bạn có thể chế tạo thêm từ những vật liệu bạn tìm thấy bằng cách tìm kiếm xung quanh hoặc mua chúng từ đúc, một thương gia hay xuất hiện ở những nơi bạn cần. Resident Evil 7 là một tựa trở lại xuất sắc với nền tảng kinh dị, tuy nhiên Village lại tập trung vào mảng hành động, một ít yếu tố kinh dị, khá phù hợp cho những bạn nhẹ dạ. Cá nhân mình thì yêu thích các thể loại game kinh dị sinh tồn, và mình đặc biệt yêu thích series Silent Hill. Mình khá thích một màn hù dọa tốt và không ai làm gì đó tốt hơn, với cảm giác quá đản bên trong làn da của bạn, sự im lặng tinh tế và không một ai biết đến. Game mình chuẩn bị nói tới là Silent Hill 4 The Room, được phát triển bởi Konami. Henry Townsend là một chàng trai khá bình thường. Một ngày nọ thức dậy trong căn phòng của mình, nơi bị khóa bằng nhiều dây xích và ổ khóa từ bên trong. Anh ta không thể ra ngoài qua cửa sổ và vì vậy anh ta bị mắc kẹt. Thì bỏ lại trong sự ngạc nhiên và bối rối. Và ngày sau, một lỗ nhỏ xuất hiện trong phòng tắm anh ta. Hóa ra nó là một căn cổng dẫn tới một chiều không gian khác, và đó chính là lối thoát duy nhất của Henry. Tuy nhiên, bạn sẽ phải luôn quay trở lại căn phòng để hồi máu và save game. Nó giống như là một set house. Việc này khiến game khá phiền phức và lâu dài khi phải liên tục quay trở lại để cất đồ hoặc save game. Bạn phải thường xuyên chiến đấu với những con zombie, con chó quỷ, và với số lượng ít ỏi nếu dùng súng. Khi dùng vũ khí cận chiến, một vòng tròn nhỏ màu vàng ở trên cùng màn hình biểu thị sức mạnh điện, và khi nó được lấp đầy bằng các cuộc tấn công lặp đi lặp lại, nó sẽ tung ra một đòn cực mạnh, nhưng nó khiến bạn dễ bị tổn thương. Về mặt âm nhạc, trò chơi khá xuất sắc. Bạn mong đợi sợ hãi thì bạn sẽ sợ hãi, mặc dù game có những điểm yếu, nhưng game vẫn dư sức khiến bạn phải giật mình khi nghe những bản âm nhạc rùng rợn hay nhìn những con quái vật gớm ghiếc đổ đuổi cố gắng bắt lấy bạn. Đã trải qua 3 năm kể từ khi mà phần đầu tiên kết thúc, Little Nightmares thực sự đã tạo nên ấn tượng mạnh cho dòng game kinh dị vốn bão hòa bây giờ. Little Nightmares 2 vẫn giữ đúng những gì đã thành công ở phần đầu tiên của game, vẫn ma mị, điên loạn và một chút phi nhân tính. Chúng ta sẽ vào vai một cậu bé bí ẩn. Đội vũ giấy và chuyến phiêu lưu cũng không bắt đầu trên chiến thuyền The Mall quen thuộc, mà lại xảy ra trong một khối vườn đen tối. Nhịp độ của Little Nightmares 2 gấp gáp hơn phần đầu tiên rất nhiều. Sau khi bạn vượt qua tên thợ săn điên rồ, game mới thực sự bắt đầu. Nhân vật chính có thể nhặt và sử dụng một số loại vũ khí khác nhau để phá hủy các phần cụ thể của khung cảnh, hoặc để tiêu diệt những kẻ thù nhỏ hơn. Bạn sẽ phối hợp cùng với cô gái có tên là Six, cố gắng vượt qua các chướng ngại vật và các con rối nguy hiểm.
So với phần 1, Little Nightmares 2 không có quá nhiều sự thay đổi về mặt đồ họa, ngoại trừ việc có nhiều đèn hơn và giúp màn hình bạn sáng hơn sủa hơn một chút. Những thành phố vẫn rất to lớn, các câu đố cũng đơn giản và không tốn nhiều thời gian khi giải, giúp bạn tập trung nhiều vào cốt truyện. Cảm giác hồi hộp mỗi khi bạn trốn kẻ thù và khi bị phát hiện sẽ cực kỳ ghê cấn và đáng sợ. Chắc chắn Little Nightmares 2 sẽ đem lại cho bạn nhiều căng thẳng và sợ hãi tột độ trong lễ Halloween này. Chắc nhiều bạn đã thắc mắc rằng tại sao mình lại nhét tựa game BioShock 2 vào đây mà không phải phần 1 hay phần 3. Mình xin giải thích rằng đối với mình phần 2 BioShock là một trải nghiệm đặc biệt, pha lẫn một chút sợ hãi, đau buồn, kinh tởm và cảm thương cho nhân vật trong game. Chắc chắn BioShock 2 là một nâng cấp từ phần 1 và vẫn giữ lại những yếu tố kinh dị mà phần 3 đã đánh mất. Trái với phần 1, bạn sẽ vào vai Big Daddy, một mini boss trong game gốc, giúp anh tìm lại Little Sister thất lạc của mình. Bạn cũng có thể thu hoạch triệt để các Little Sister hoặc có thể những nuôi chúng. Tất nhiên nếu bạn chọn lựa chọn một, sẽ nhận được nhiều nguyên liệu nâng cấp hơn. Thế nhưng lưu ý nhỏ rằng nó sẽ tác động đến kết thúc của game đấy. Lựa chọn nào đi nữa thì bạn cũng phải bảo vệ cái Little Sister của mình khi em đang thu thập những cái xác. Bảo vệ thế nào ư? Bạn chính là một Big Daddy bá đạo đấy. Bạn được sở hữu hàng loạt các vũ khí và năng lực đại loại như phóng điện, phun lửa, cho đến những việc phức tạp như hack hậu súng máy nã đạn vào kẻ thù. Kẻ thù cơ bản bao gồm những tên laser hung hăng thích lao vào bằng vũ khí cận chiến, các Big Daddy châu bò cho đến các Big Sister được trang bị tận răng. Chắc chắn sẽ đem lại cho bạn nhiều khó khăn. Tuy gameplay phần 3 thật sự vượt trội so với phần 2, nhưng mình vẫn thích bối cảnh đen tối dưới đại dương. Những con quái vật điên loạn mặc dù từng là người, các bé Sister tội nghiệp cố gắng sinh tồn cùng các ông bố sát kề sẵn sàng bảo vệ con cái của mình. Chơi BioShock 2 trong Halloween là một lựa chọn không tồi đấy. Tựa game cuối cùng mình muốn đến trong hôm nay là Visay, được phát triển bởi Software Studio. Mình nghĩ đây là một trong những tựa game đáng sợ mà mình từng chơi. Bằng việc sử dụng hiệu quả bầu không khí giá lạnh, cảm giác khó chịu khi bị ai đó theo dõi và một chút bất ngờ, game sẽ khiến bạn bị ám ảnh lâu dài. Bạn bắt đầu trong một căn nhà nhưng không biết chuyện gì đang xảy ra, hay mình nên làm gì. Việc trò chơi bắt bạn phải mò mẫm trong một căn nhà mà không có một sự hướng dẫn, giúp tăng tính tò mò và hồi hộp. Càng khám phá thì càng thấy ngôi nhà rất bất thường, chẳng hạn như đài radio, tivi tự động bật, ánh đèn chớp tắt liên hồi. Cho đến khi cấu trúc ngôi nhà thay đổi, lại mở ra một khu vực hoàn toàn mới. Có khá nhiều khu vực để bạn khám phá như khu nghĩa trang, nhà cai cho đến siêu thị. Game có một yếu tố khá hay, đó là việc bạn phải giữ trạng thái tinh thần của mình càng cao càng tốt bằng việc sử dụng các loại thuốc, mặc dù chúng khá ít ỏi. Nếu tinh thần không được ổn, bạn sẽ thấy những thứ mà không nên thấy. Visay thật sự là một tựa game kinh dị rất đáng để trải nghiệm, mặc dù còn mắc một số lỗi nhỏ, nhưng game chắc chắn sẽ đem lại một cảm giác khó quên trong lễ Halloween này. Đến đây video của mình đã kết thúc. Nếu thấy hay thì đừng quên bấm like và đăng ký kênh để tạo động lực cho mình ra video mới. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp các bạn kỳ sau. Bye bye.